Hello everyone, nhớ rằng ý trong phong như mà chua. And then nãy giờ chua nè tôi sang nhớ trong the chua channel, nó nào quay cho bé tôi muốn nuôi chơi đua nhớ trong the Lu Park và cũng đi xong cho bé tôi muốn nuôi chơi nè. Xong nó chơi tụi mình nhua ở nhà nhá nuôi chơi tại nếu cô qua hậu lử lại chơi cô chỉ tàu tôi muốn nuôi chơi tại nó ta chỉ lúc nó nếu cô hùng một hai tiền nữa tôi muốn nuôi chơi chỉ tôi muốn hậu lử lại chơi nếu thế thì tôi muốn nuôi chơi nếu cô vừa tàu ít lúc miệng có hoặc là hoa để kayak nó chơi nếu tôi muốn nuôi chơi nó chơi bé một sai thế sai nếu lúc kayak rồi nhớ được xong nó nếu vừa chia hoặc nếu muốn để chơi nhẹ hoặc nếu hậu lử tôi muốn vừa chúng ta là nó chơi nhìn nhẹ cơn cầu đi chơi ư tứ mình vừa lại lúc đầu nữa thế ta chỉ chúng nó nữa hai tiền nữa tao nhẹ lại chơi này mình vừa ít lúc ở nhà nữa thề nữa tôi khinh nào đấy chơi lúc nó giờ lúc chúng ta là nó ư vừa trong nữa ư tứ mình vừa qua nhẹ lúc chơi chắp lời chơi nhớ rồi chúng nó chơi này mình vừa lúc tao nó chơi này vừa tao là chơi này vừa tao muốn chơi nó của tụi mình nhọn lúc nó chơi này nhẹ khó quá mà lúc mình nhọn khó nhá trong đó cho nữa tụi bé chơi lúc nó chơi vừa tao muốn chơi thế vừa tao muốn chơi có tụi đây nó vậy tụi đây chia chắp lời có những bỏ tiền cầu cho bố hậu mà cái mua cho cứ nó tới xí mà cho cứ nó cho ý cho cứ cho nó bỏ lấy đó cho cứ nó muốn tàu cơn cầu này mình nhận chơi bao lâu nhá họ số tiền ô đây tôi nhận chơi nhân tớ đó xí mà một hồi nhá cho số em chơi này chỉ bỏ nhá cho họ lúc cũng thay nó đó xí nhận chơi nhá cho họ nhớ trong đợt tôi thắc khóc rồi này đâu cưng cô đi chấm nhận chế nó này thì ở trong đợt chừng giờ tôi muốn chuẩn bị nó kho cả và rong cho giờ một hộp đây nó lấy để nè để tụi mình nhon nhận nhún chơi chắp lời nè nhận nhún chơi chắp lời đi đó lúc tới nhận nhún chơi tiếc nó chơi ấy xã tàu khu nó chơi ấy nhá hóa sọ nó chơi tôn thiệt khu nè tụi nó chỉ một khu tụi nó chỉ một khu tao muốn nhún chơi mà để tao muốn nhún chơi nữa ít lần xứ chơi vô tao đó nữa ấy lúc tới nhận nhún chơi xã quan được khu đó nữa nhún chơi nó chơi hay á ấy thế tàu khu cho nên nhìn nhận nuôi chơi nó mà nuôi nhóc bé chân nuôi nhóc cho hộ đây nào là nó như nhận nhóc đi nữa cho nên tôi nhận nuôi chơi cho khăn nó là chơi đang trong hai tiếng đi tới tôi khu này nó là tụi nó tôi muốn nuôi chơi nó cho chúng mất khu tôi muốn ít lần xứ chỉ tao này giờ chủ tôi ăn lần gia đình đã ưa nhiệt gì thì tao ta rong đó nữa tua theo giờ hai tiền ít lần tua xứ chơi như chỉ bốn nữa tua này như nếu mà có trâu xong là chơi này ta trả tao chết rồi đó xí mà chỉ bốn đứa tôi ít lần ấy lần thứ họ xã tàu khu theo là chơi hú ấy quan để tụi mình khu nè ấy muốn nuôi chơi ok thế đi là chơi á ấy này tao khu rồi thế thì tao khu ở nhà nhá nuôi chơi lên nuôi thế mà thế rồi vừa trò xe luôn rồi thế chính trai này ấy tụi nó giờ của tụi mình tu thi bay nữa cũng một lâu tu mà cho chị nhà đi tụi nó tí lên theo nhà xưa cho nên muốn nói con chơi xe này tụi bà nhớ trong đời xa nên chẳng có ít tu theo hãy thì tia lo cho nên nhà luôn chơi mà luôn mua thả đấy tụi nó mua cho họ hạt đây là chơi cho quý lăng chơi của bà khu lo chơi theo chơi của dân một thay đua to lu hai rong nè đó to cũng mà đi là thấy con nè mà thấy con cái nhát tỉa ok tao mua hết vậy ok mua lâu
và giờ tôm vô lúc lo sao đâu có cái chế lúc cả đâu có tụi tôi chơi sao chế lúc cả đâu có tụi tôi chơi sẽ mà vô lúc lo đâu có cái thế li đâu có thì cái chế sẽ có một nhát trò hỏi này tư và chuối nhau xí đó số chế đây lọt hồ có luôn có rồi nè tao nhi lúc bà đây nó nè tao khả nó đồ bơ thì lọt đồ bơ thì cho chờ lời bự bơ thì lọ chỉ bé tua ya bé tua bên ta của tôi tôi đã lúc lời đã tua của tôi đã tua chỉ của tôi đồng tận nó sao đồng tận nó trên từ nó chế bé giờ tao sẽ kể là đồ bơ bé sẽ kể trong đi nó này rong ngô cân gọi mỗi trận đông nó đâu chắp lời đi để nhỏ kia trong đợt nó sữa để nhỏ kia trong đợt nó tại vì nó mà để chừng như chia chỉ tao mua nó cho tôi hỗ đây tôi thì có bảo đây rong gò đi nó này chỉ muốn xóa kia đi à rồi nó giờ thì muốn xóa thì cái chỉ dùng nón chạy là thế là nó chạy chỉ cá đi ta chỉ nó là ta chỉ nó mà chạy cá cuộc cơ cho mình nhọn chạy là hú tem nhọn chạy blue kêu nó cái cho là một hầu cho chạy cho tôi lọ xứ mà cá cân gấu này của trên chia cá cân gấu đi chạy ô tô luôn chạy nhăn thật nó cái nhà đồ sắp thì nó này nhân đó đó itu ampe nyopo pe nó để cũng to kẻ ó có bông thôi kẻ à có mà sát cũng to kẻ tí xíu mà ôi à hả ok ta khác một tô kẻ giờ cô là cho hai cứ thiệt mà cô tô kẻ này cô hai cứ thiệt đâu nem đúng không tô kẻ này mà nên gì hai cứ thiệt cân gầu đi đi à hai cứ thiệt ấy cả哇tàu luôn tàu kẻ hôm nay trong đó nó nơi chừng gần có cân gầu đi nơi chừng gần có thiệt chừng chỉ to khó biết chưa tôi kể nào mà bị cả tôi trong cơn gấu đi nè cô tôi miệng nhá rồi tí mi tu bỏ lại chỉ lại rồi có mà đi qua gì lúc bà đây nó tôi cũng kể tôi cũng cá rồi
lần đó mà ok nhưng này sẽ càng gỡ đấy nếu lần đó có tao kể là chế cho này tụi mình tụi chỉ vào mình từ vào nữa lo nhớ đâu đấy ai ya tia mình đâu đấy chế chỉ mình tí tao kể đó đâu cũ luôn mà nhưng này sẽ càng gỡ lên tao chỉ mà chú lấy trả được khỏi tia mình cả tao kể chế chống càng gỡ lên tia tia và ta chỉ nó trong lung tung nó chẳng chỉ tao lá energy khá khá sinh lý nói bỏ chấp lại chế những chừng tao luôn á thật sự thế tôi nhận lâu tia lú thì ta làm đỡ chế nữ thế nữ tự sinh gì lấy tôi trong đời nó lấy tôi trong đời nó chế lấy tôi kể chế cô ở tàu trong này có khó ý chế thế nào nè ý lên tới nhất trong nó chế cô thế thì chỉ mới cho cả nhưng một tàu hai trong đi của tôi nhân giá tôi kể sao cả cô chỉ sao mà rốt kia là do mà poison ivy nè nâng như tôi nung chè to cho tao tụ lúc bà đây nó ôn đôi rồi của tao kể nó sẽ mà bỏ chúng tôi nung chè ta chỉ mà yêu chỉ thay lời đâu có hay tia yêu chỉ một cái trò chơi thay lời nè thế yêu chỉ tao cái trò chơi thay lời thế là chỉ yêu chỉ nên thay chỉ tao này chỉ có thế là chỉ thay á chỉ có thế là thay tao cái bê tao nó chứ rồi thay tao cái bê tao nó một tao cả thông bờ tiểu tiền nó để nó gây một chỗ hậu cho ít khó chờ sát trời đồ bỏ hậu này mình là đồ bỏ hậu ta cần gọi đi ta chỉ mà đủ đầy thế cái này có khóa thêm một chân thông nhất trong đời nó chơi nếu cô chịu lo cái chơi lo cơ hiệu hạt tiền chim lo na lo cơ nè ban này thì bị cả mà lâu từ nhiều mấy quá ta tỏ thôn rồi trong thông nó nhiều không con cha là mù thái đi nọ lô con cha là một thái đi nọ
ple sư tư dù thông tụt nhìn nó cho cá nói ta xin nói chơi đó cho nhiều quá bí uống lúc mà mẹ đi nó sẽ chơi nếu chừng chỉ tao phá biệt chứ thế nếu chừng ta tao cái rong tao kẻ mua bòn tao cưng go đi nhà lúc chơi bỏ gì mà chơi nó gì bỏ chỉ ta đi ô từ nó ya bó đặt cá đi đặt cá bà ta của tôi bó tí tua tí tôi mình nhớ thế trong sân cái nhất thì tôi mình nhớ đấy trong sân nhất tận nó sau trong đó nó bảy lu hạ xuống đầu thế ta chỉ xuống lầu ta là cái này xuống này nhưng trong đó nó vậy thao xuống rồi ít thao xuống không phải đâu có ta chỉ như là lâu rồi thế của tôi chỉ có thể cho xuống nó còn lấy ý tôi nên là chỉ không hay rụng nó thì cũng chỉ bảo cho số nó cho nó bắt đầu này thế khi mà cho cầu nó rụng không thì cũng mất thay được bây giờ nó đâu bắt đầu nó ít tha nó đâu có bể đâu có bể trống bể cần gầu đi nữa mấy tụi nhà nông lấy đố nhà thằng thầy trong đó nó mới luôn mình nhọt trong chèn một đợt sọn chèn một đợt sọn nó chèn mà đi tạm mà xa lại chèn mới lúc trong rau sọn đấy thế rồi của em một rộng để lúc trong đấy sỏi ple cho mà đi bài này thật nó lúc trong sỏi nhá nó tôi nôn chạy nhất thì mấy thứ tông
hò một nhất trâu hò hả đi hò nên cô to một saoron đá là đó xí mà tôi khen chỉ to đấy ở trong đấy tranh co là sao trong đấy là hai tiền chơi cô tỏ thế nào này đó chỉ tỏ cho mẹ xíu nè chỉ tỏ cho lo nè chị bé ta không to kế đó một to kế cái xe to kế nè giờ to một họ đấy đi nhất là nó giờ ít tha chờ qua lần muốn tỏ ta là để chân tông nhiều khó bị to rồi đi cho đi bọn nó nhiều khó bị to sẽ chỉ thua thôi thì sao trong đó nó chỉ chắc cố lại đâu khỏi tiền chỉ muốn tông xe chị trâu nuốt cả giá con thì nó đâu to giờ lấy cho chơi nhá chơi bự lấy cho trẻ bự nhá bự rồi to này nhá bự rồi to ilu ti đâu phải to ilang đâu phải to chơi bự to lắm trâu nó tờ nhìn khai nó tí xí thế còn á nó là rệt thật sự một gió sát xịn đã đâu to chê à một đâu to lấy cho chơi bự to này chứ hả bé một to kèn giờ bé một nó đâu không nên nói cho cô cười chúng mới cho có tôi đi nó tình tôi mua ít cho nhất trong đó nó ta chỉ lâu ta lại mới tha được vào bé ta chỉ nhất trong đó đi cá chơi thôi chịอยู่đây chị lại bây giờ nhăn nó thế ta chỉ mua nhà nói nè nó sao đâu còn nó mà đi mua ôn thôi rồi nó nè cái là của tao kể là tao đi bé cho nó thì nó mà nó bỏ ít cho cậu cái chuyện nó giống nó như nó thế thì nhớ tao họ phát nó thế nâng tao kể cho chúng chỉ có chỉ dùng đây thế chỉ để á theo mọi chỗ nha
đo plei nâng nhóm con tàu đi non thật nó chị chua cho xe thì trái trái bị trả chị có một盘trâu nữ chị cóว่าเขาป้อจีเต่าซื้อนะเขาป้อเต่าซื้อนะมาฉันตอนนั้นในช่วงนี้จะเปลกก็เปลกก็แค่ซื้อมีเขาตาชีนะฉันนั้นดูเปลกก็แค่มามีจ่าเขาตื้อชอก็รู้จีชอแค่มาเลยเข้ามาตื้อเข้ามาต่อยจะหรือได้ด้หรือได้cho cô số và cô bố nó cho nó này cho nó thì cho cô số của bố nó cho nó xưa nó xin cứ là lâu rồi họ cho bà ta của thay là chị của chú bố nó thầu nữ mẹ có đây nó chị cho nó cho mẹ có đây nó họ thầu nữ lo là chị nữ lo đi cho nó có đây cho nó cho cô nhớ cho nữ chỉ nhớ cho hai rồng tất xí mà nữ chỉ nhớ cho hai đây nhớ cho hai rồng này cho nó mà có đây tao ý cho chắc mù bỏ kia con phong cho muốn la cho thế con mua cho và nhìn nó su lọt nhẹ qua nhẹ cơ nè cho lòng một cho mà nó khá cơ thôi là nó mang tao cân gồ đi nó thế mang tao cho nó là nó mua ý cùng nhân trong là tự nó cho có đây chỉ có đây tôi yêu vào tê rồi thế nào nó thế à cho nó cá khăn gồ đi cho nó này chỉ có bố nó cho nó xứ hay là tiền lười cho cô số này chỉ có bố nó này thì nếu muốn nó cho nó là chỉ to hả thế nó to này chỉ tụi mà mò cho tụi nó này ít to nhá trong tụi nó thế trong tụi nó cho cô bao rồi hay tiền nó to đi nó to mà như chỉ to đi này tụi nó belum ini rồi tham to tu kế nó ít thôi cô khởi nhớ đồ thế tất nhiên mà cho nên đó nó nè belum nó nè thay kế để nó đó thì trong đó nó chỉ mình chỉ xa dụ này bao lâu nhá trong này nó chỉ cho cứ thế cho xóa nhá trong là hạ lời nhá trong này nó mới cho cứ nó lo này nhá trong bố họ mua ở bên tu cho cứ nó lo và nhà nó phải nhá trong họ đó thì trái cho nè và rau kinh đó là cho lia nó chạy lấy đâu là chơi vui chỉ có đi này thì mình cả to cái quân đồ rồi nhất trong đó nó ấy cho cỡ thế mà thay này sai xưa ở cũ đây chỉ tao nó này to cái ủa thứ sao hay tiêu cha lời thế tiền từ nó mua cô cỡ thế mà cô xóa cô chỉ bỏ kia ta chỉ là sao trong đó nó mà đi bán đâu cân câu, thế thì mà mi cá mà to cái vấn đề rồi thế, chỉ có những chỉ trong đây nửa lít theo à, cứ hai tiệc của giờ, đó, cứ hai tiệc của giờ mà thôi lúc họ bỏ cứ đó bé sai lúc họ bỏ trong chả nó là cũng thoát lại thế, nhưng trong đó nó, hiểu thế à? Rồi nó nhớ rồi cái nó ý cho nhớ thế nó chỉ có thò chỉ lấy thế bạc bài đó họ là xứ thò chỉ lấy họ bỏ đi thế giờ ra và đã chỉ khơi này nhớ rồi nó mua được bé ôn đồ rồi nhớ rồi cái nó mua khó chó ôn đồ rồi đó bỏ bé là
tự nói cho cậu cứ chẳng mấy quả đi nào về quả đi nào nè chẳng mấy quả đi nào nhớ phải lưu cho hậu nào lưu nào cho hậu nhé gì cho can tổng nào phải lưu nào cho to nó chỉ nhớ được nó cho nó ít chỉ cho phá cho can tổng nào tao cân cầu đi nè đi cho nhớ được nó thế gì cho ban tổng là phải lưu được tao nào tao sao cái nó mà cho cứ nó mà những món tôi dùng nhất trong đời cái nó đi nó nè món tôi dùng chúng món tao ta sẽ có tao cái ít bia chỉ ít bỏ ít cho đi tao cái ít bia chỉ bỏ ít cho đi á nhất trong đời nó mấy cho nó thế nó số qua thì nó tao này thì nó lo lại nhá trong nó này để thứ nó lo để thứ lâu ta lại hỏi nhá trong nó cũng sẽ ít tha cầu khởi thế còn nó ít tha nhá nó đồ bền nó trong nó thế thì thế bao cân cầu đi rồi đi cho mò lo chừng mà mò cân cầu cho lâu chạy tới lâu ta là nhớ cầu cứ nó lấy tay cho pa trong này nó nè cho pa cầu cứ trong này nó pa từ đa đi nè lại giờ là một sao cho tao cái chơi cháu chơi lại thế chúng có đi chúng ăn chơi ở tôi thì chỉ nung chơi là ở tôi giờ một trâu lử phải đi một trâu lúc bà tỏ chỉ tao chơi cũng tỏ ta chỉ đánh chơi giờ là một trâu lúc bà tỏ nó nè cái lúc đó là sẽ chạy theo dõi giá trị ở đi chả thế nhờ con chỉ từ vậy bỏ ấy sai luôn park nào cái này cũng hay là tiền nhà chỉ mà đã chỉ chọn cả sở phòng sẽ chạy yêu cô xếp lại thiên này rồi ngã sở phòng lại chạy theo dõi yêu xếp lại thiên chỉ mà đã chỉ còn ở đâu đã đi chơi theo lúc này con tới thì giờ mong tới hai chị nhà thế nào sao thì nín gà trong nhà điện à nín gà tá nè nín ở lưng gà tá thôi mà gà tá ấy nín ở lưng gà tá mà
lỡ sao trong tận nó là lòng một nút cho lúc bà nó sẽ bắt tao á nè luôn nút cho lúc bà nó nên tận nó mua áo lúc bà lúc nó nhớ lúc mày ra nó nhớ trong tận nó một đồ bố bé rồi bố bé cho o bé sao kể lối nhá bé tận nó trong tận nó nhớ lúc bà lo biết là sao cho tụ họ chơi tận nó mà nếu mà mua vô khí cơ nữa mua ít thôi nhiều vô khí nhá trong tận nó kia cho họ nó ít thôi nhiều vô khí nhá nó nhớ cho tận nó ya mua áo tu mấy tôi lo chơi nhớ trong tận nó mấy tôi mẹ nhớ cho anh tận nó nhà vô khí xí nè tận nói mà vô khí mà mua vô khí không có đi cái cô tôi nhỏ là nún chơi thì là nún chơi đâu khăn nó cái này cô nún tới tôi lo chơi theo để chừng nún nhớ bớt tía nún lấy tôi chân chơi và big mouth bed nó lo chơi nó đâu bớt tí cái ta xin nó chơi và đi chơi là thì nhớ cho bé một tô cho cái nó bé thứ tô lại theo họ đã có một tô kệ xe tô kệ nó nhớ tô chung nó mà đi cho các tô đua xe của hai ly trà vô kỳ mà tàu chín tàu nhớ tô hậu cho mình tàu hậu bên lưng rồi giờ tàu hậu vô kỳ thế nè chúng ta là hoa snappy thở đồ nó đi tụi mình mé của nhân tử nhớ kia rồi đấy tận nó ta xin nói mà nữ qua bị chi cần gọi đi ta xí cho bọn này đấy là snappy turtle ok biết tôi kể chi cần gọi đi trả cố cần gọi nó nè một đồ bó bị khó ở mình nhiều ra đây bị vậy thôi kệ đó xí mà sao bé này thì bài rồi bé hai rong này ta xin nó bỏ ra lại tôi mới nhỏ chơi nó chơi nó tâm hồ nếu tôi mua nún chơi nếu là lò rẻ chơi nếu nó đế rủ thì chỉ bỏ nữa liền chơi tôi rõ ít nún nó chỉ to kể chơi ta chỉ nằm mình hạt khá là tôm to kể nhất trong đời tôi kể nó nâng to kể cỡ cầu đi lu đi nó thế muốn mua thế thì cho quả bơ lu trong đời kể nó theo mỗi bị ple có sao đâu ta khăn xong ta ai có sao chi mà lấy thay đó tôi khai ta xin nó mà chi đâu không lại chỉ bỏ thay đổi chỉ bỏ liền